Phật giáo đã phát triển thành một trong những tôn giáo lớn của thế giới, với nhiều trường phái và chi nhánh. Nhưng nếu chúng ta quay trở lại cội nguồn, Đức Phật Gautama, người được sinh ra như một hoàng tử và sau này để giác ngộ và được gọi là Đức Phật, chúng ta sẽ tìm thấy một bộ sưu tập các giáo lý có tên là Kinh Pháp Cú. Kinh Pháp Cú chứa đựng một số trí tuệ thâm sâu cho những ai đang tìm kiếm một tâm trí tĩnh lặng. Vì vậy, sau chủ nghĩa khắc kỷ, chắc chắn không thể bỏ qua một video về minh triết Phật giáo cho sự bình an nội tâm. Điều đầu tiên, tham đưa đến khổ. Đây là một trong những lời dạy cơ bản trong Phật giáo. Chúng ta đau khổ bởi vì chúng ta gắn bó với những thứ bên ngoài, mà về bản chất, chúng nằm ngoài tầm kiểm soát của chúng ta. Bằng cách này, chúng ta thực sự chống lại sự thật cơ bản về sự tồn tại. Thay đổi là hằng số duy nhất. Tuổi trẻ và ngoại hình của chúng ta phai nhạt theo thời gian. Những người chúng ta yêu thương sẽ biến mất. Thành công của chúng ta, ví dụ như trên YouTube, sẽ kết thúc vào một ngày nào đó. Điều quan trọng là phải đánh giá sâu sắc những gì đang xảy ra trong thời điểm hiện tại, đồng thời thừa nhận tính vô thường của nó và sẵn sàng buông bỏ nó. Mình xin trích dẫn: người tốt nhất từ bỏ chấp trước mọi thứ. Người đức hạnh không nói chuyện tầm phào với niềm khao khát lạc thú. Người khôn ngoan không tỏ ra phấn khởi hay chán nản khi bị hạnh phúc hay đau buồn chạm vào. Thứ hai, mong muốn những điều đúng đắn. Một giáo lý cơ bản khác của Phật giáo là ham muốn sâu sắc, còn được gọi là tham ái và sắc dục, đầu độc tâm trí và làm cho chúng ta bồn chồn và thậm chí là bệnh tật. Tuy nhiên, điều này không có nghĩa là chúng ta nên tiêu diệt hoàn toàn ham muốn. Ngay cả các tu sĩ Phật giáo cũng có ham muốn, đó là một khát vọng giác ngộ sâu sắc. Và bạn có thể quan tâm đến Phật giáo bởi vì bạn mong muốn được giảm bớt khổ đau. Vì vậy, bản thân ham muốn không có gì sai. Điều quan trọng là khao khát những điều đúng đắn và tự chống lại những điều sai trái khiến chúng ta lạc lối. Trong Phật giáo, điều này có nghĩa là rèn luyện tâm trí. Mình xin trích dẫn: giống như mưa tạt qua ngôi nhà tranh tồi tàn thì sự ham muốn thấm vào một tâm hồn chưa phát triển. Cũng giống như mưa không làm thủng ngôi nhà tranh, vì vậy ham muốn không bao giờ thấm vào tâm trí đã phát triển tốt. Thứ ba, theo đuổi dục lạc dẫn đến đau khổ. Theo Phật giáo, những gì chúng ta không nên khao khát là những thú vui nhục dục. Những thú vui nhục dục từ bản thân không sai, nhưng sự ham mê chúng có thể trở thành nguồn gốc của tội ác. Những thứ như tham lam, háu ăn và nghiện ngập bắt nguồn từ sự thèm muốn thỏa mãn những thú vui nhục dục. Khi việc theo đuổi thú vui nhục dục kiểm soát cuộc sống của chúng ta sẽ dễ dàng bị dụ dỗ bởi một con quỷ mang tên Mara, hay còn gọi là ma vương, kẻ dẫn dắt chúng ta phạm tội ác và về cơ bản khiến chúng ta luôn đau khổ. Vì nỗi sợ hãi, khao thỏa mãn và thèm muốn sinh ra khi theo đuổi nhục dục không có gì là lạ khi chúng ta hạ thấp, lợi dụng, tấn công và thậm chí giết chết không chỉ con người, động vật và môi trường chúng ta mà cả chính chúng ta. Mình xin trích dẫn: giống như một cơn bão quật ngã một cây tuần lộc, Mara cũng chế ngự con người sống theo đuổi thú vui. Người không kiểm soát được các giác quan của mình, ăn uống vô độ, sống buông thả và ăn chơi sa đọa. Thứ tư, từ đau khổ sinh ra vẻ đẹp. Đau khổ là một phần cố hữu của cuộc sống. Cho dù Đạo Phật hướng đến việc chấm dứt đau khổ đó, nhưng việc vứt bỏ hoàn toàn những mặt tối của cuộc sống chẳng khác nào vứt bỏ đứa bé bằng nước tắm. Chính sự đau khổ sâu sắc đã đưa Đức Phật đến con đường giác ngộ, và chính nỗi đau khổ của chúng ta mà chúng ta có thể dùng làm phân bón để có một cuộc sống tốt đẹp hơn. Theo kinh nghiệm của riêng mình, những hiểu biết mà chúng ta có được nhờ nỗi đau của mình là cơ hội để trở nên từ bi hơn và cũng sáng tạo hơn. Ví dụ, mình không thể nào tạo những nội dung này nếu mình không trải qua nỗi đau khổ sâu sắc trong quá khứ. Mình xin trích dẫn: trên một đống rác ở con mương ven đường nở một bông sen thơm và dễ chịu. Thứ năm, môi trường tốt là quan trọng. So với các nhà khắc kỷ, Đức Phật khuyên chúng ta nên kết giao với những người khôn ngoan và tích cực. Tốt hơn là những người cũng đi theo con đường dẫn đến giác ngộ. Đối với những người nghiêm túc với Phật giáo, điều này có nghĩa là tìm kiếm sự đồng hành của một cộng đồng Phật tử, hoặc thậm chí trở thành một nhà sư hoặc ni cô. Tu hành tất nhiên không phải là điều dành cho tất cả mọi người.
Đức Phật còn đi xa hơn khi nói rằng chúng ta nên sống một mình hơn là ở cùng những người ngốc hoặc những người có ảnh hưởng xấu đến chúng ta. Và cá nhân mình nghĩ đó là lời khuyên đúng đắn. Mình xin trích dẫn: tốt hơn là sống một mình, không có mối tương giao với một kẻ ngốc, sống một mình và không làm điều ác vô tư như voi trong rừng voi. Thứ 6, rèn luyện tâm dẫn đến hạnh phúc. Nền tảng của Phật giáo là thực hành thiền định. Mục tiêu của thiền là đạt được sự tự do khỏi tâm trí nói chung, để phát triển ngoài tầm kiểm soát. Chúng ta không phải là suy nghĩ của chúng ta. Tuy nhiên, chúng ta có xu hướng đồng hóa bản thân với những suy nghĩ của mình, bất kể những suy nghĩ đó đã trở nên phá hoại như thế nào. Khi chúng ta có thể giải tỏa suy nghĩ quá mức và không có bất kỳ hình thức hoạt động trí tuệ nào, chúng ta trở nên hiện diện trong giây phút này, không bị đè nặng, không bị cản trở bởi cảm giác nghĩ về quá khứ hoặc tương lai. Đây là nơi hạnh phúc trú ngụ. Mình xin trích dẫn: người thích điều phục những ý nghĩ xấu xa, người thiền định về những điều bất tịnh và luôn chánh niệm, chính người đó sẽ chấm dứt tham ái và xé nát xiềng xích của Mara. Thứ 7, điều ác ngắn hạn có hậu quả lâu dài. Nhiều thứ chúng ta không làm gây ra đau đớn ngay sau đó. Ví dụ, việc tận hưởng các giác quan có thể mang lại cho chúng ta niềm vui ngắn hạn và không bị đau đớn ngay lúc đó. Ngoài ra, dối trá, lừa dối, thao túng và thậm chí là trộm cắp có thể dẫn đến khoái cảm hoặc tránh đau đớn ngay lập tức. Nhưng về lâu dài, hậu quả của cái ác sẽ ập đến với chúng ta. Chúng ta có thể đã trở nên nghiện ngập, vì vậy cuộc sống của chúng ta bị chơi phối bởi những cơn thèm ăn không kiểm soát. Vì sự dối trá và lừa lọc của chúng ta đã trở nên không đáng tin cậy, không chỉ cho môi trường mà còn cho chính chúng ta. Người Phật tử tin vào nghiệp báo là nguyên lý tâm linh của nhân quả và luân hồi. Vì vậy, nếu chúng ta không phải đối mặt với hậu quả của những việc làm xấu xa của mình trong cuộc sống này, nó sẽ xảy ra ở một trong những kiếp tiếp theo, có thể biểu hiện như một sự tái sinh xấu. Mình xin trích dẫn: điều đó có thể tốt với kẻ làm điều ác, miễn là điều ác chưa chín mùi. Nhưng khi nó chín mùi thì kẻ ác thấy những kết quả đau đớn của việc làm ác của mình. Nói chung, theo đạo Phật, gieo nhân nào thì gặt quả nấy. Xin lưu ý rằng những trích dẫn được trình bày đến trực tiếp từ Kinh Pháp Cú và được hỗ trợ bởi những diễn giải và những gì mình đã học được từ nghiên cứu Phật giáo. Và cuối cùng, tập ngày hôm nay cũng là tập đầu tiên của năm mới. Mình xin chúc tất cả các bạn tìm thấy niềm vui của mình trong những điều đơn giản. Thật là có rất nhiều điều thú vị để khám phá về thế giới xung quanh và về bản thân. Mong rằng các bạn cũng sẽ cùng đi trên hành trình mỗi ngày một khám phá và hiểu biết về chính mình hơn. Bởi vì không có niềm vui nào bằng niềm vui hiểu được mình và làm bạn được với chính mình. Cảm ơn các bạn đã xem video đến giờ này, và mình hy vọng có thể bạn tìm được giá trị nào đó. Nhưng nếu bạn vẫn ở đây và thích nội dung này, hãy nhấn like và đăng ký kênh nhé. Chúc bạn có một khoảng thời gian vui vẻ. Hẹn gặp lại tất cả các bạn.